Chào anh em nhé. Hôm qua có một bạn hỏi mình là ờ, dưới 10.000 đồng thì có con suýt tắc tai nào ngon không? Thế là mình không suy nghĩ trả lời luôn. Mình bảo đấy là Aco Lavender. Tên đầy đủ của nó là Aco Lavender Purple thì phải. Đúng rồi. Hoa oải hương. Cái tên nghe khá là dễ thương đúng không? Đây, hoa oải hương đây. Mình đề xuất ngay là tại vì mình từng dùng con này rồi. Lúc đó là mình mua con này trước này. Sau đó mình dùng nó khoảng 2 tuần với lại RKG68. Sau đó là mình muốn đổi sang mình muốn đổi sang Lanier. Thành ra là mình đổi sang mình dùng CS Matcha. Đó. Xong rồi hôm nay mình mới nhớ ra là mình chưa từng sau test con này cho anh em nghe thử. Thế là đi kiếm. Mà anh em biết không? Kiếm con này bây giờ tự nhiên lại khó. Chiều lên chợ không thấy ông nào bán. Nghĩa là mua shop mua mới ấy, thì có, nhưng mà tìm xem ông nào thanh lý thì không có. Không biết có phải là do là xài ngon quá không, ông nào muốn đẩy nó đi hay không mà không thấy luôn. Mặc dù mình nhớ có một đợt cách đây tầm 4 tháng là anh em tranh nhau mua con này rất nhiều. Rất nhiều anh em mua. Rồi là trao đổi rất là xôm. Sau đó một thời gian không thấy. Có thể là sau này có nhiều con tắc tai trong cái tầm giá dưới 10.000 cũng ok. Ví dụ như con virus. Đó. Thành ra là anh em sao nhãng quên nó đi rồi. Nhưng mà thực ra nó vẫn là một con tắc tai mà rất đáng dùng. Thế là cuối cùng là phải đi mua mới luôn. Mua mới 45 con một pack. Rồi là về mình lúc chiều giờ cũng xong. Lúc hết 45 con luôn. Sau đó mình đã lắp vào đây. Mình lắp hết vào cụm alpha. Định lắp hết nhưng mà mệt quá. Lắp cụm alpha thôi. Để tí gõ cái cụm này thôi. Với lại lắp vào mấy phím dài. Tí mình sau test anh em nghe. Con này thì theo thông tin từ nhà sản xuất ấy, cái thông số của nó ấy, đấy là lò xo chỉ có 36g. Rất là nhẹ nhá. Cực kỳ nhẹ. Lò xo nặng 36g. Còn cái khấc tắc tai ấy là nặng 50g. Lò xo thì dài hình như là 18mm. Cũng chỉ là tương đối thôi chứ chưa phải là lò xo dài nhất của Aco. Dài nhất của Aco là 22mm, hình như là trên mấy con Cherry. Mình nhớ như vậy. Cherry Black, Cherry Pink. Hình như là nó dùng lò xo 22. Còn con này là lò xo 18. 3 pin. Đây, 3 pin. Aco thì con nào cũng 3 pin. Hình như vậy. Rất là nhẹ. Tuy nhiên là khi mà bấm ấy, do nó là tắc tai thì cái cảm giác bấm là nó không bị nhẹ quá mức và trơn tuột giống như thằng Aco CS Vintage White. Vintage White nó nhẹ quá. Cũng là 35g nhưng mà Vintage White bấm như không bấm ấy. Còn con này là do nó có khớp cho nên là vẫn rất có cảm giác. Trước khi sau test thì mình sẽ test thử xem là nếu mà nó gắn lên bàn phím LED RGB ấy, thì nó có làm thay đổi cái màu LED không nhá. Mình tắt đèn đi đã. Mình cắm thử cái LED vào. Chưa ăn đèn. Rồi, đây. Thì như anh em thấy là LED khá rực rỡ đúng không? Do là cái top housing của nó là nhựa trong. Và cái phần mà xuyên LED ấy thì nó cũng khá rộng. Như bất cứ con Aco nào. Đó, cho nên là nó không chắn LED nhiều. Còn có làm thay đổi màu LED hay không thì đây, để mình cho cái màu đỏ vào thì mới biết được. Để mình cho màu đỏ vào trong. Đây. Thì có nhá, có làm thay đổi một chút màu LED. Đấy là cái màu đỏ sẽ bị nó làm cho thành da hồng. Đó. Cái này thì cũng bình thường thôi, không có gì cả. Tại vì là cái top housing của nó mặc dù là nhựa trong nhưng mà là màu tím mà. Thì những cái top housing màu nó làm thay đổi màu LED là chuyện hoàn toàn bình thường, là việc rất bình thường. Đây, ở trên này như anh em thấy là khi mà mình gắn cái GAT Pro Milky Yellow thì do là cái top housing của nó là màu trắng sữa, thành ra nó không làm thay đổi cái màu LED nhiều. Đó. Còn ở dưới Aco này là những cái nút màu đỏ là bị sang màu hồng hồng hết rồi. Ok, mình thấy việc này nó cũng không có gì cả. Anh em đã xác định là anh em chơi mấy con suite mà
housing của nó là màu thì anh em cũng phải chấp nhận cái việc là nó sẽ làm thay đổi cái màu LED. Thử nhá. Đây, sorry, quên. Đây. Mình cho màu xanh lá vào để xem nó thành như nào. Xanh lá thì nó vẫn ra xanh lá, nhưng mà màu vàng thì hơi đổi màu một chút. Đỏ là thành hồng. Ok, chỉ có nhiêu đấy thôi. LED xong rồi. Bây giờ mình gắn keycap và mình sao test anh em nghe thử nhá, xem nó như thế nào nhá. Ok, cắm lại đèn lại. Rồi, con này thì mình lúc với lại 205G0 mic 105. Lúc xong thì nó khá mượt, nhưng mà đây đang gắn một con trong này. Đó, gắn xong thì khá mượt và cũng không còn nghe thấy âm thanh lọc sọc linh ta linh tinh gì nữa. Tiếng ping lá báo đồng cũng hết luôn. Stop thì là anh em sẽ nghe thấy tiếng ping lá đồng nhé, còn lúc xong thì gần như là không còn, chỉ còn tiếng khấc và tiếng cái keycap nó cái stem nó đập xuống cái bottom housing. Mình lâu lắm rồi mình cũng không dùng tắc tai. Đợt gần nhất mình dùng tắc tai là mình dùng mấy con Glorious Panda, nhưng mà con nó nặng quá, dùng mấy hôm mỏi tay quá, không dùng nữa. Glorious Panda nó 60 mấy gram lận, tay mình yếu. Dùng không quen. Tắc tai thực sự là mình chỉ dùng được mỗi thằng Lavender này thôi. Virus thì cái lực lò xo thì cũng bình thường, nhưng mà nó lại đanh quá, mình không thích. Virus nghe anh em ca ngợi nhiều, đợt đấy cũng kiếm một ít về, nhưng mà lắp vào cái thử cái tháo ra luôn, tại vì cái âm của nó đanh, mình không thích. Lúc xong rồi vẫn đanh. Bữa nào kiếm lại Virus sao test anh em nghe. Mình thì mình hợp với Lanier, cho nên là trải nghiệm nhiều nhất cũng là Lanier luôn. Lanier là trải nghiệm cũng khá khá rồi. Ok, rồi lắp start. Backspace. Ok, xung quanh này là mình lắp hàng số này, với lại xung quanh là mình lắp Get Pro Milky Yellow với lại Charlie Strawberry. Dàn alpha thì như anh em vừa thấy là mình lắp Lavender Purple. Thử nhá, thử phím dài trước nhá. Hạ máy xuống nghe âm cho nó rõ ràng. Phím dài trước này, start trước này.
Cảm giác rất mượt và nhẹ. Cái khớp này, đi qua khớp này. Mặc dù là nhẹ nhưng mà cảm giác được cái khớp rất là rõ ràng. Đó, cảm giác rõ ràng cái khớp luôn. Con này thì điểm nhận tín hiệu của nó là 1.9mm. Xong nó lại nhẹ nữa. Nó phù hợp với anh em nào mà gõ lướt, thích gõ lướt. Vừa thích gõ lướt lại vừa thích có cảm giác của tắc tai. Là làm con này là đúng bài luôn. Đó, enter này. Âm xuống rất sâu nhá, chứ cũng không phải là nghe nó tậm tịt đâu. Âm nghe cũng đã đó. Đúng không? Bách này. Đó. Ok. Bây giờ mình test cái cụm ăn phá nhá. Bắt đầu nào. Âm thấp chứ bộ. Nghe đâu bị lucky mấy đâu đúng không? Trong số những con Ako có cùng chất liệu như con này thì mình thấy con này là âm gần như là thấp hơn hẳn mấy con kia. Mấy con kia là nghiêng sang lucky nhiều, còn con này là nghiêng sang thấp key. Một phần là do cái khớp nó làm cho cái lực bấm của anh em khi mà đi qua khớp ấy, nó xuống sâu. Đó. Âm khá giống với lại Ako CS Matcha Green đúng không? Mặc dù là lò xo nhẹ hơn hẳn, lò xo nhẹ hơn con Matcha tới 15g nữa. Nhưng nhờ cái khớp. Đó. Cảm giác gõ rất là có cảm giác nhá. Cái câu nghe hơi ngu nhưng mà thực tế là như vậy. Cái cảm giác cái khớp ấy, sau khi đi qua khớp này, xong rồi cái bottom out nó đẩy lại, phản hồi lại cái lực tay của mình. Rất là thích, rất là đã. Đó, không phải ngẫu nhiên mà mình lại khuyên anh em là nếu mà chơi tắc tai thì đừng bỏ qua con này. Nó có lý do của nó cả. Mình từng dùng rồi và mình rất là ấn tượng. Cho nên là khi mà anh em hỏi tư vấn là mình tư vấn luôn, mình khỏi cần suy nghĩ gì cả. Ok, nếu mà anh em nào đang tìm kiếm tắc tai để chơi thử thì mình nghĩ là đừng nên bỏ qua con này. Kiếm một ít để trải nghiệm. Nó thực sự là rất là đáng dùng ạ. Ok, xin cảm ơn anh em đã xem video và xin hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau. Chào tạm biệt anh em.